Hello everybody, your friendly teacher back to the action. Today we're learning Unit 3, the past, lesson number 3, language focus. I want to introduce myself again. I am Nguyễn Minh Trí, a teacher of English in Hồ Chí Minh City. It's great to see you again today. Now let's begin. Lời đầu tiên, thầy xin được gửi lời chào đến toàn thể quý phụ huynh, quý giáo viên cùng với các em học sinh đang theo dõi đơn vị bài học ngày hôm nay. Chúng ta bắt đầu với đơn vị bài học số 3, The Past, với bài tên của bài học hôm nay là Language Focus. Chúng ta sẽ tập trung vào những cái khía cạnh ngữ pháp của cái đơn vị bài học số 3 này với giáo trình tiếng Anh 7 Friend Plus. Thầy là Nguyễn Minh Trí, một giáo viên dạy tiếng Anh đang công tác tại thành phố Hồ Chí Minh. Rất là vui được gặp các em ngày hôm nay. Now, before we get started, I have a warm-up activity for all of you. Now, let's play. Trước khi chúng ta bước vào đơn vị bài học, thầy có một cái hoạt động để khởi động cho các em chúng ta và chúng ta cùng chơi với thầy nhé. Our game today is left or right. In this game, you have to work with your left or right hand. Sound interesting? Trò chơi của chúng ta ngày hôm nay đó là trái hay là phải. Trong cái trò chơi này, chúng ta sẽ hoạt động với hai cái bàn tay trái và phải của chúng ta. Nghe có hấp dẫn không nào? Chúng ta sẽ qua cái trang tiếp theo để biết được về luật chơi nhé. This is the introduction, how to play left or right. There are 5 photos in this game. You have to raise your left hand or your right hand to choose one answer for each sentence. You will get points, 1 point for each exact answer. Chúng ta đến với cái hướng dẫn trò chơi, cách để chơi trò chơi trái hay là phải này nhé. Đầu tiên, chúng ta sẽ có there will be 5 photos. Chúng ta sẽ có 5 cái bức hình trong trò chơi này. Và chúng ta sẽ giơ tay trái. You raise your left hand if, for the red color, cho màu đỏ. And you raise your right hand for the blue color. Chúng ta sẽ giơ tay bên phải cho màu xanh. Ok, to choose one answer, để chúng ta chọn cái câu trả lời cho từng cái câu for the sentence. Và chúng ta sẽ được 1 điểm cho cái câu trả lời chính xác của chúng ta. Rồi, chúng ta bắt đầu thôi. Yes, the question appear. Everybody look at your screen. Câu hỏi đã xuất hiện rồi, chúng ta nhìn vào màn hình của chúng ta nhé. Is the device in the past or present time? Cái thiết bị ở đây sẽ thuộc về quá khứ hay là thuộc về cái thời gian ở hiện tại? You raise your left hand. If it belong to the past, the red color. Chúng ta sẽ giơ tay của mình lên tay trái nếu như mà cái màu là màu đỏ. Nếu cái đồ vật đó thuộc về quá khứ. And you raise your right hand. Chúng ta sẽ đưa tay phải. If, that object belongs to the present time. Nếu như cái đồ vật đó thuộc về cái thời điểm hiện tại. Okay, are you ready everybody? The photo will appear soon. Let's go. Wow. The photo appeared. Rồi bức hình xuất hiện rồi kìa. What is it? What timeline does it belong to? Past or present? Left or right? Past or present? Let's see your answer. Yes, congratulations for who chose the past. Okay. This is an old cell phone. Đây là một cái điện thoại cũ. Chúng ta thấy điện thoại Motorola nắp gập cũ. Và điện thoại cũ này đã được sử dụng từ lâu rồi. Vì bây giờ người ta không còn sử dụng nữa. People use smartphones nowadays. Bây giờ người ta dùng smartphone nhiều hơn. So, congratulations for those choose past. Chúc mừng những bạn đã chọn quá khứ. The second photo will appear soon. Are you ready? Here we go. Look at the photo this time. This is a keyboard. Lần này là một cái bàn phím các em ha. And what functions does it have? Nó có những tác dụng gì, có công dụng gì? Look at the photo. You can see here a Bluetooth connection. Kết nối Bluetooth and rechargeable battery. Và chúng ta có cái pin có thể sạc lại, kết nối Bluetooth và pin có thể sạc được. So, past or present everybody? What timeline does it belong to? Present. Congratulations. Bàn phím kết nối Bluetooth và có khả năng sạc pin là sản phẩm của thời hiện đại. It's not, it doesn't belong to the past. In the past, they didn't have it. Trong quá khứ người ta không có cái bàn phím này. Sản phẩm của hiện tại. Excellent. The fourth picture now, everybody. What's on the screen this time? Rồi, bức hình số 4. Bây giờ chúng ta có cái gì đây?
This is a Super Nintendo game. Everybody, this is a Super Nintendo game. Một cái máy game Super Nintendo. And they use the disc, you know. The games are contained in those discs. Những cái trò chơi sẽ được thiết kế được nén vào trong cái đĩa này. And you know, when you plug it to, when you connect it to the PC here, the controller here, you can play game. Khi chúng ta nối cái đĩa vào, chúng ta sẽ có thể chơi được. So, past or present, everybody? Past or present? The answer is past. Congratulations, past. This Super Nintendo game was very popular in the 1990s. Ở thập niên 90 thì những cái máy Nintendo này rất là nổi tiếng, you know, but they're not famous anymore. Bây giờ thì không còn nổi tiếng nữa rồi. So, congratulations for those chose past. Chúc mừng những bạn đã chọn quá khứ. Here comes another picture. 3, 2, 1, go. Wow, what is it this time? Lần này là cái gì đây? Can anybody tell me? Ai đó kể thầy nghe đi. What is it this time? This is a gaming cabinet, you know? A modern version of gaming chair. Đây là cái gaming cabinet, hay gọi là cái buồng chơi game. Không còn là ghế gaming nữa, mà là buồng, một cái ghế gaming cải tiến với dạng một cái nhìn giống như một cái buồng lái vậy. You know, the feeling you have when sitting in this chair could be so realistic. Cái cảm giác khi chúng ta chơi game trong cái buồng này sẽ rất là thực tế. So, past or present, everybody? Past or present? I think you may tell me the answer by looking at it. Can you see? They are LED connected to the cabinet. Có những cái đèn LED được kết nối với lại cái buồng chơi game này. So your answer should be present. Excellent. You know, needless to say, khỏi cần nói. By looking at the designs, so modern, nhìn thiết kế quá hiện đại. It's so fancy, right, everybody? I want to have one too. Thầy cũng muốn có một cái nữa. Okay. Here comes the last photo. What is this? This is the interior of a Mercedes. Đây là thiết kế bên trong của một chiếc Mercedes, a car. A very famous brand name, một thương hiệu rất là nổi tiếng. So by looking at the design, can you tell me, is it old or new? Is it ancient or modern? Past or present? Anybody? Nhìn vào thiết kế xem, nói là thuộc về quá khứ hay là hiện đại nè. The answer is past. Very good. You gave me good answer. Câu trả lời rất là đúng. You know, look at the wheel here. You know, no place for airbags. Chúng ta không có chỗ để cho cái túi khí. Modern cars now have airbags inside the wheels. And the design, you know, only number. Nowadays, people use more electronics devices on cars. Ngày nay người ta sử dụng nhiều cái số điện tử ở trên xe hơn là dùng những cái con số này. And the radio's rather old. Cái radio cũng cũ rồi. Đây là một mẫu xe cũ. Okay, so it belongs to the past. Excellent, everybody. After the warm-up activity, we have learned about the objects in the past or present time. And now it's time for the language focus lesson. Words were, there were. They belong to the past. Và sau cái hoạt động warm up, hoạt động khởi động, chúng ta đã biết về những cái đồ vật ở trong cái thời gian là hiện tại hay là quá khứ. Và chúng ta sẽ dẫn vào nội dung bài học ngày hôm nay là học về ngữ pháp. Words were, there were. And the objective here, very clear. I can write about significant events in the past. Tôi có thể viết về những cái sự kiện nổi bật ở trong quá khứ. Significant events, những sự kiện nổi bật ở trong quá khứ. Please open your student book, page 37. Mở sách ra trang 37 nhé. It's time for exercise 1, everybody. Complete the sentences with words were, wasn't, and weren't. Then check your answers in the text on page 36.
Ở cái bài số 1 này chúng ta sẽ hoàn thành những cái lỗ trống ở đây. Chúng ta sẽ điền vào với chỉ có 4 từ thôi. There are only 4 options for you. Was, were, wasn't and weren't. Chúng ta sẽ điền 4 chữ này, một trong 4 chữ. And if you want to know the answer, you can check the text on page 36 again. Chúng ta có thể mở sách ra, nhìn lại vào cái bài ở trang 36. You study this lesson, the previous lesson. Chúng ta đã học bài này ở cái tiết học trước rồi. Okay, in the previous class. So once again, check it. Một lần nữa chúng ta mở sách ra xem lại nhé. I give you 2 minutes for this activity. Okay, now let's see the answer. Number 1, last week I blah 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 with my friends. The answer is was. Number 2, the clothes blah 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 comfortable at all. Weren't. Let's take a look. Let's take a look at Mai's report. You remember her? Yes, in the last lesson. Look at the sentences here. The first sentence is I was with my friends, so was is a suitable answer. Chúng ta nhìn vào cái câu đầu tiên, chúng ta có thấy ngay chữ was. I was with my friends. So you can take it to fill in the blank. Chúng ta có thể lấy cái chữ này điền vào chỗ trống ngay. Okay. Number 2, the clothes. Let me see. Which sentence contains about clothes? I think it should be here, right? Chắc là chỗ này rồi. Let's check the sentence. The clothes look expensive, but I'm sure they weren't comfortable at all. So weren't is a suitable answer here. Weren't, chúng ta lấy chữ weren't trong cái câu này, chúng ta điền vào đây là hợp lý. Tôi đã cùng với bạn ở viện bảo tàng, và những cái quần áo này không hề không có thoải mái chút nào hết. Number 3, the answer is wasn't and were really interesting. How? Where can you find it? Exactly, it's in Tim's report about his school trip to the National Natural History Museum. Which sentence do you find your answer? The first sentence. Here, our last school trip wasn't boring. Không hề buồn chán. Wasn't boring, but surprising. Đáng ngạc nhiên lắm. So you take this phrase here, wasn't, to fill in the blank. Chúng ta sẽ lấy cái cụm ở đây, điền vào chỗ trống. Wasn't. Number 4, the exhibit, blah blah blah, really interesting. Check the sentences. Yes, here. The exhibit were really. Chúng ta nhìn vào cái câu này, chúng ta thấy được chữ were ngay đằng sau chữ exhibit. We take it, bring it from the text to the blank. Chúng ta mang nó từ cái bài đọc vào cái lỗ trống này. Were really interesting. And about the number 5, you remember the report? If I'm not mistaken, it should be Jessica's report. Let me see. Yes, it's Jessica's report. So her school trip to a farm. Okay, let's check the sentences. Which sentence will give you the answer about Bluebird? Câu nào sẽ cho chúng ta cái trả lời về Bluebird? Yeah, it's at the end of the text. Ở cuối của bài text, cuối bài đọc luôn. Take a look, everybody. Was it string? Nó có lạ không? Was it? You can see the worst word here. Cái cụm was này. It is at the beginning of the sentence. So was should be brought to here. Okay, chúng ta mang chữ was từ bên đây qua bên đây. Was Bluebird strings. And it blah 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 very big and long. Nó rất là to dài. Okay, so it was very big and long due to the sentence. The was will be brought here, from here to here. It was very big and long. Okay, well done everybody. That is the end of exercise 1. Here comes exercise 2. Look at sentences in exercise 1, then complete the rules using the correct form of was or were. Chúng ta nhìn vào những cái câu mà chúng ta đã làm được ở đơn vị bài học số 1. Sau đó hãy hoàn thành những cái luật sử dụng cái dạng đúng của was hay là were ở đây. Chúng ta đã có thể nhìn vào những cái câu mà chúng ta vừa được làm ở bài tập số 1 để liên kết vào bài tập số 2. Number 1, in affirmative sentences, we use was or
trong những câu affirmative. Affirmative là câu khẳng định. Câu này khẳng định một sự vật, sự việc là đúng, là có thật. Chúng ta không có nói không hay là cái gì hết đối với câu này. So the sentence should be were. Chúng ta sẽ dùng was hoặc là were. Okay. In negative sentences, đối với cái dòng thứ hai, the rules number 2. The rule number 2 in negative sentences we use ở trong câu phủ định negative. They're contrary to affirmative. Phủ định chúng ta nói cái gì đó là không đúng, không phải, không có thật. We use, chúng ta sử dụng that's right, wasn't or weren't. Vậy nhớ nha. Number 1 and number 2. Was, were, wasn't, weren't. Remember the pairs. Hãy nhớ những cái cặp đó. Trong câu khẳng định was và were. Trong câu phủ định wasn't, weren't. Number 3 in yes no question. Question everybody. Questions here yes no. Với câu hỏi yes no, we use this is the formula. Everybody, this is the formula. Đây là công thức. Were plus subject plus phrase. Chúng ta sẽ sử dụng cái gì ở đầu câu? Exactly, was and were at the beginning of the sentence. Đối với câu hỏi yes no thì was và were sẽ được đưa lên đầu của cái câu đó. Chính xác. Remember everybody, when you use yes or no question, at the beginning will always be was and were. Number 4, in short answers, trong những cái câu trả lời ngắn, we use yes, no plus pronoun. Pronoun đây có lẽ là đại từ đó, I, you, we, they, he, she, it. So, wasn't or was, weren't. Okay. Yes, no plus pronoun plus was or weren't. Was or wasn't or were or weren't. Vậy nếu như câu trả lời của chúng ta là đúng, người ta hỏi cái gì đó mà chúng ta đồng ý yes, sau đó chúng ta đưa cộng với đại từ, sau đó sẽ là was hoặc là were. Nếu như câu trả lời của chúng ta là sai thì sẽ là no, sau đó là đại từ, sau đó là wasn't or weren't. Chúng ta hãy lưu ý cái cách trả lời cho ở cái trường hợp luật số 4 nha các em nhé. It's the end of exercise 2. Please memorize the rules as fast as possible. Chúng ta hãy cố gắng nhớ cái luật này, hãy học kỹ cái luật này, càng nhanh càng tốt. Please remember it. Try to remember it. Now we have learned the rules. It's time for exercise 3. Complete the sentences with words were, wasn't and weren't. Okay. Chúng ta đến với bài số 3. Hoàn thành những cái câu này với was, were, wasn't hay là weren't. There are 4 options for you to choose. Chúng ta có 4 lựa chọn. Take a look at example. Take a look at the example here. Mai and her friends were in the History Museum of Ho Chi Minh City last week. Chúng ta có thể thấy Mai và bạn bè cô ấy đã ở trong Viện Bảo tàng Lịch sử thành phố Hồ Chí Minh vào tuần trước. Take a look at the icon here. This is a tick. You see that? It means sentence is affirmative, is correct. Câu này có nghĩa là khi chúng ta thấy cái dấu này, câu này sẽ sử dụng với hình thức affirmative, khẳng định. If you see the X here, the sentence should be in negative form. Nếu chúng ta thấy cái dấu X này thì câu sẽ được chia theo hình thức phủ định, mean wasn't or weren't. Okay. Now I give you 1 minute for this activity, and then we'll continue. Now here comes the answers. Question number 1. The clothing exhibition wasn't boring. Cái buổi triển lãm trang phục không có buồn chán. Wasn't boring. Why wasn't? Tại sao đây là wasn't mà không phải weren't? Tại vì exhibition ở đây đang sử dụng số ít. Cái buổi triển lãm ở đây chỉ có một buổi triển lãm thôi. So it's in singular form. Số ít. Cho nên ta dùng wasn't. Number 2. Bluebird, a motorbike. You see the X here. Negative, negative. Don't forget that. Dấu X ở đây tức là không phải rồi đó. Bluebird không phải là motorbike, không phải xe gắn máy. So wasn't again. Bluebird is the name of one car. Remember that. It's one device only. The name of one device. Tên của một thiết bị.
Singular again, số ít, cho nên là wasn't. Số nhiều chúng ta mới sử dụng weren't nha các bạn nha. Số nhiều mới sử dụng weren't nha. So, question 3. The Nguyễn Dynasty, triều Nguyễn, from 1802 to 1945. So, this is triều đình nhà Nguyễn thì từ năm 1802 đến năm 1945. This is affirmative, câu khẳng định. The answer appears was. Yes. Triều đình nhà Nguyễn, một triều đại. Singular again, so was. Câu khẳng định đã có từ năm 1802 đến năm 1945. Number 4. The Natural History Museum interesting. This is a question. Remember the rule number 3. It's about question. This is a yes-no question. So, was and were should be at the beginning of the sentences. Was với were. Was or were will be filled in here. Was với were sẽ là ở đây. Có điều không biết chữ nào thôi. Take a look at the pronoun. The Natural History Museum, Viện Bảo tàng Nghệ thuật Quốc gia, có hấp dẫn không? Ở đây chúng ta có một viện bảo tàng. So singular again, số ít tiếp. Nếu vậy đã số ít sẽ là was. And when they ask you was and it is affirmative form, you agree with it. Chúng ta đồng ý, you agree with it. So yes it was. Yeah. Yes it was. Đúng rồi, nó thú vị lắm. Cái viện bảo tàng lịch sử quốc gia này có thú vị không? Có, thú vị lắm. Number 5. The dinosaurs unpopular. Không nổi tiếng, unpopular. Mấy con khủng long này không nổi tiếng They're yes no questions again. So pay attention to rule number 3 again. Take a look at your student book if you forget it. Nếu bạn nào lỡ quên có thể nhìn vào sách lại ha. Number 5. Những con khủng long này không nổi tiếng hả? Okay. Yes no question again. So was or were should be filled in here. Was hoặc were sẽ được dùng để điền vào đây. And take a look at the pronouns. The dinosaurs, don't forget the letter S. Những con khủng long có S, số ít hay số nhiều? It is plural, not singular anymore. This time it is plural form. So when it's in plural form, were should be filled in here. No, they, no, negative, so they weren't. Yeah. Chúng ta nhớ nha, ở đây dinosaurs, những con khủng long, nó đã là số nhiều rồi. Chủ ngữ số nhiều, chính vì vậy chúng ta phải điền were. Những con khủng long không nổi tiếng Không, không có nổi tiếng. No, they weren't. Không phải. Okay, we finished exercise 3. Take note to your student book, everybody, and then we'll continue. Now you have finished exercise 3. It's time to move to exercise 4. Write questions and short answers for the sentences in exercise 3. Once again, I put them here. This is the result of exercise 3. You can look at them again. It will be easier for you to take a look at my lesson. Thầy sẽ để cái đáp án ở cái bài số 3 vừa rồi ở đây. Do bài số 4 chúng ta cần đến nó, các em sẽ dễ theo dõi hơn. Write questions and short answers for the sentences in exercise 3. Chúng ta viết những câu hỏi và những câu trả lời ngắn cho các câu ở cái bài tập số 3 chúng ta vừa làm. Okay. Take a look at the example in exercise 3. Mai and her friends were in the History Museum of Ho Chi Minh City last week. Mai và những người bạn của mình đã ở Viện Bảo tàng Lịch sử Thành phố Hồ Chí Minh vào tuần trước. So, take a look again at the rule number 3 and number 4 in exercise 2, your student's book. Chúng ta nhìn lại thật là kỹ cái luật để về chúng ta sử dụng, chúng ta đặt ra câu hỏi yes no ở trong cái sách student book của chúng ta. When you make a yes no question, when you make a yes no question, what will you put at the beginning of the sentence again? Anybody can tell me? Excellent. It should be was or were. Nhớ nha, chúng ta luôn dùng was và were bắt đầu cho cái câu hỏi yes no question của mình. So,
The example here, were my and her friends. Chúng ta có cái pronouns, there's a pronouns. My and her friends, my và những người bạn, they are plural form, số nhiều rồi. My và nhiều người bạn của mình, là một nhóm người, the group of people. So should be were. Tại vì sao? Were đi với số nhiều. My và những người bạn của mình ở Viện Bảo tàng Thành phố Hồ Chí Minh tuần trước, phải không? Were my and her friends. And the answer here, affirmative. Câu này là câu khẳng định. Yes, they were. Agree. Yes. Agree, they were. Okay. I give you 3 minutes for this activity. If you forget the rule number 3 and 4, you may look at it again in your exercise 2. 3 minutes for you begin now, and after that time I'll give you the answer. Okay, here we go. Number 1, the clothing exhibition wasn't boring. And when we make a question for it, take a look at the pronoun first. Chúng ta nhìn vào cái đại từ trước. Clothing exhibition. These the pronouns here. Triển lãm quần áo, triển lãm trang phục. Like I told you before, it is singular. Đây là dạng số ít do nó có chỉ một buổi triển lãm thôi. Chỉ là một buổi triển lãm. Mà nếu chỉ là một buổi triển lãm thì chúng ta sẽ, let's see, was the clothing exhibition boring? Okay, was should be at the beginning of the sentence because the pronoun is in singular form. Cái cuộc triển lãm trang phục số ít was, nó có buồn chán không? And the X icon here indicates that it is negative, so no, it wasn't. Question 2, was Bluebird? Bluebird singular again, so was. Bluebird có phải là xe máy không? Không phải. No, it wasn't. Number 3, the Nguyễn Dynasty was from 1802 to 1945. Nhà Nguyễn, triều đình nhà Nguyễn, once again, was the Nguyễn Dynasty. From 1802 to 1945. Triều đình nhà Nguyễn thì tồn tại từ năm 1802 đến năm 1945, phải không? Yes, it was. We use the pronoun it here because the Nguyễn Dynasty, there is only one dynasty. It is only one dynasty. Triều đình nhà Nguyễn là một triều đại, và một triều đại là số ít. It was. Okay. And number 4 and 5, they are already pairs of question and answer. So I will not show them again. Thầy sẽ không chiếu lại số 4 và số 5 nữa ha. Bởi vì ở đây đã là một cái câu hỏi và trả lời rồi. So please take note in your student's book. Chúng ta ghi chú vào trong sách của mình nhé. This is the end of exercise 4. This is the exercise 5. Choose the correct words. Chúng ta chọn từ đúng trong cái bài tập số 5. Number 1, there were a car from 1964. Có một chiếc xe từ năm 1964. And remember the formula there plus be. Khi mà chúng ta dùng there với be có nghĩa là có một cái gì đó, chúng ta muốn giới thiệu về một cái gì đấy. And you still remember the rule with words were I told you earlier? Did you? You still remember them? Mấy bạn còn nhớ cái luật thầy mới nói không? Words will go with singular forms of objects. And word will go to plural forms of objects of the pronouns. Word sẽ đi với dạng số ít của đại từ, của danh từ đằng sau. Và were thì sẽ đi với số nhiều. So, this situation here, trường hợp này, a car, số ít rồi, một chiếc xe. So, the answer for number 1 will be was. There was a car from 1964. And use the rule to do exercise, to do question 3, 2, 3, and 4 in 30 seconds. Hurry up, everybody. Hurry up. Number 2, lots and lots of cars. Có rất là nhiều xe hơi. So see, lots and lots mean many, cars, plural form. So there were, số nhiều. Number 3, there weren't a good cafe
A good cafe. Không có quán cà phê nào ngon lành hết, không có quán cà phê nào tốt, không có đẹp gì hết. So, a good cafe. Một quán cà phê. Singular. So it wasn't. Number 4. Không có cái con vật thú vị nào hết. There, blah blah blah, any exciting animals. Animals. Look at the S here. It is plural, so there weren't. Không có con thú vật nào thú vị hết. Không có con động vật nào thú vị cả. This is the end of exercise 5. Please do it in your student's book. Làm nó vào sách học sinh của chúng ta đi nha. Exercise 6. Write sentences about an event in your town or city last year. Use there was and there were. Chúng ta viết những câu nói về một cái sự kiện ở thị trấn hay là ở thành phố năm ngoái. Chúng ta hãy dùng những cụm như there was hay là there were. There cộng với be nói về những cái sự việc để giới thiệu những cái sự kiện, những cái sự vật, những người mà có mặt ở đó. Có nghĩa là có một cái gì đó dùng để giới thiệu nhé. There cộng với be, there was or there were. Và nhớ là there was đi với đằng sau là danh từ số ít và there were đằng sau danh từ số nhiều. Think about, chúng ta có thể nghĩ về the place, nơi chốn nè, the location, the date, thời gian, the time, the number of people, số lượng người, music, âm nhạc, or if you don't want to say about music, just write about the atmosphere, không khí xung quanh ra như thế nào. Was funny, everybody was happy or not. Famous people, những người nổi tiếng. Was there any famous people at the event, at the celebration? Có người nổi tiếng nào ở cái sự kiện đó không? Okay. And an example for you, look at the picture. There were a lot of children at the event. And it was in the town center. Nó ở trung tâm thành phố. And the time it was in May last year. Vào tháng 5 năm ngoái. I give you 3 minutes for this activity. And write the sentences in your student's book. If they are not enough, you know, there isn't enough space in your student book, so take a paper, use a sheet of paper and write your sentences in. Write your paragraph. Your 3 minutes begins now. Now you finished writing your paragraph. I am giving you an example of mine about the event. Take a look at the picture. Which year was it? Yes, 2021. Last year only. Xuân Tân Sửu. Okay, it was the spring of 2021. Take a look at the example. I was at Nguyễn Huệ Flower Street on the 3rd day of Lunar New Year. There were many people downtown for the holiday, and there was a famous singer performing at the entrance to the Flower Street. In addition, there were cheerful spring songs during our visit. Năm ngoái tôi đã ở Nguyễn Huệ Flower Street, đường Hoa Nguyễn Huệ vào cái ngày thứ 3 của Tết Nguyên đán Lunar New Year. There were, okay, you see the red letters here. The red letters here, there were, đã có. Chúng ta bắt đầu with, we will use the structure, there was or there were. Đã có rất nhiều người, many people, danh từ số nhiều, ở dưới phố, vì cái ngày nghỉ. There was a famous singer, đã có một cái người ca sĩ nổi tiếng, đang biểu diễn ở lối vào đường Hoa. In addition, thêm vào đó, there were cheerful spring song, những bài hát về mùa xuân. Cheerful spring song rất là vui nhộn. Rất là hân hoan during our visit, trong suốt cái chuyến viếng thăm của tôi. Okay, you see my paragraph. So, what do you write? What event is it in your paper sheet? I want you to read it out loud. Chúng ta đọc nó lên xem. Chúng ta đọc cái đoạn văn mà chúng ta đã viết lên xem nha. Okay, exercise 6 finished. Exercise 7, use it.
It's time to apply your learned language into your daily English, everybody. Đến lúc chúng ta ứng dụng những kiến thức vừa được học để đưa vào cái văn nói của chúng ta rồi. Write question with words and word and the words in the box. Okay, how many words are there? 4. When, where, who, and what. Chúng ta sẽ viết vào những câu hỏi ở đây với words và word và những cái từ để hỏi WH here. Do you still remember? When you make a yes-no question, what will be at the beginning of them? Đằng trước những câu hỏi yes-no sẽ luôn là words hoặc word. Và bây giờ chúng ta cho những cái yes-no question, chúng ta cho những cái từ để hỏi thì hãy nhớ những từ để hỏi khi được đưa vào trong câu hỏi sẽ đứng trước cả words và word nha. So, the WH words here, or you can say the question words here, will be at the beginning of the questions. Những cái từ để hỏi này, when, where, who, what sẽ đứng đầu. Rồi sau đó, after that, it will be words or word. Okay, 2 minutes for this activity. Begin. You at 8 o'clock this morning, your first teacher, Lê Quý Đôn, your last English test, your first visit to a museum, the last SEA Games. So, I give you an example here. Where were you at 8 o'clock this morning? Lúc 8 giờ sáng nay, chúng ta có đề, người ta đã cho chúng ta gợi ý at 8 o'clock this morning. Lúc 8 giờ sáng nay. So, when you compare the meaning of the question words, where is the most suitable? Khi chúng ta so sánh cái nghĩa của những cái từ để hỏi, thì từ để hỏi where là từ để hỏi thích hợp nhất. Bạn đã ở đâu 8 giờ sáng nay? And you should use my instruction to do the other questions based on my instruction. Okay, begin. Hurry up. Now, question 2. Who was your first teacher? Giáo viên đầu tiên của bạn là ai? Your first teacher, chúng ta có số ít words và nghĩa hợp nhất là who. Number 3. Lê Quý Đôn is the name of a person, tên người. Who was Lê Quý Đôn? Ông Lê Quý Đôn là ai? Number 4. Your last English test, bài kiểm tra tiếng Anh vừa rồi của bạn. Hợp lý nhất là khi nào, thời gian. Cái bài kiểm tra tiếng Anh vừa rồi của bạn nó diễn ra, nó thì vào lúc nào, when. Number 5 and 6 are a little special. Số 5 và số 6 hơi đặc biệt chút xíu. Why? Why did I mention them special? Because there are 2 question words that can be filled in the blanks. Có 2 từ để hỏi có thể đưa vào đây được. Cái chuyến viếng thăm đầu tiên của bạn đến viện bảo tàng, chúng ta có thể hỏi là khi nào hoặc là ở đâu. Với từng câu hỏi có những câu hỏi cách trả lời khác nhau. Khi nào chúng ta sẽ trả lời thời gian, và ở đâu chúng ta sẽ trả lời nơi chốn. And similarly, tương tự, question number 6, the last SEA Games, cái đợt Thế vận hội Đông Nam Á vừa rồi tổ chức ở đâu và khi nào. Okay, please take notes in your student book, and then we'll continue with the next part of exercise 7. We haven't finished it yet. Chúng ta chưa xong bài số 7 đâu nha. Chúng ta thực hiện cái bước đầu tiên. This is only the first step. Take notes, please. Chúng ta ghi chú vào. It's time for the second part of exercise 7. When you finish the question, ask and answer the question with your partner. Khi chúng ta đã hoàn thành cái bảng câu hỏi, ở đây, ở cái phần trước, chúng ta hãy dùng những câu hỏi này đi tìm một cái người partner, một cái người cộng sự, một người bạn của mình, và sau đó chúng ta phỏng vấn, chúng ta hỏi và trả lời cùng với họ những câu hỏi này. Okay, hurry up, find yourself a partner and interview them with the questions here.
I mentioned them here on the screen so that it would be easier for you to follow. Thầy sẽ để lại những câu hỏi trên bảng này để dễ dàng hơn cho chúng ta trong cái việc đó là chúng ta đi dựa vào đó để làm những cái buổi phỏng vấn. And don't forget that when you ask them and have the answer, remember to take note on the paper sheet. And don't forget that they can also ask you back. You have to answer sincerely, okay? Và nhớ là khi chúng ta nhận được câu trả lời từ họ thì nhớ ghi chú lại vào trong tờ giấy. Và nhớ là bạn mình cũng có quyền hỏi ngược lại mình nhé. Your 3 minutes begins now. Okay, it seems you have finished. I'm giving you the suggested answer of mine. Thầy sẽ đưa cho chúng ta những cái câu trả lời gợi ý của thầy. There are 6 answers for the 6 questions in the questionnaire. Chúng ta sẽ có 6 câu trả lời tương ứng với lại 6 câu hỏi ở trong cái bảng hỏi đây. Number 1. Where were you at 8 o'clock this morning? 8 giờ sáng nay bạn ở đâu? I was in the school library. Tôi đã ở trong cái thư viện trường. Okay, you can be anywhere you want. This is my recommendation for you. Suggested answers. Đây là câu trả lời gợi ý thôi. Cái câu trả lời thật của chúng ta nó hoàn toàn có thể khác với câu trả lời của thầy. Don't worry about it. Number 2. Who was your first teacher? Giáo viên đầu tiên của bạn là ai? Miss Vân Anh was my first teacher. Cô Vân Anh là giáo viên đầu tiên của tôi. I still remember her name. Number 3. Who was Lê Quý Đôn? This is a name, everybody. Lê Quý Đôn là ai? He was a great savant of Vietnam. Savant, this is another noun, you should remember. Đây là bác học, một nhà bác học. Ông Lê Quý Đôn là một nhà bác học đại tài của nước Việt Nam. Number 4. When was your last English test? Cái bài kiểm tra tiếng Anh vừa rồi gần đây nhất của bạn là khi nào? When? They ask us about the time. We should answer the time. It was on Monday. Thời điểm. Đó là vào ngày thứ Hai. Don't forget to use the preposition on with the date of the week. Đừng quên đối với thứ ngày ở trong tuần chúng ta dùng giới từ on vào ngày thứ Hai. Number 5. When or where was your first visit to a museum? You can ask when or where. It's up to you. But in my answer, I mentioned both the time and the location. It's easier for you to follow my lesson. Trong câu trả lời của thầy sẽ bao gồm luôn cả cái thời điểm và cái nơi chốn, dễ dàng hơn cho chúng ta theo dõi. Number 5, the answer. It was last month, vào tháng trước, at War Remnants Museum. Ở cái, you remember this name? We study about War Remnants Museum in the vocabulary lesson. Chúng ta đã học về nơi này rồi. Đây chính là bảo tàng chứng tích chiến tranh. War Remnants Museum. You see, I mentioned both the time and the location. Thầy đã đề cập luôn cả thời điểm và nơi chốn. And number 6, when or where was the last SEA Games? It was in 2021 in Hanoi, Việt Nam. SEA Games vừa rồi được tổ chức ở đâu? Nó là vào năm 2021 ở Hà Nội, Việt Nam. Okay, when you finish making question and answer, you can take notes to your student's book. Khi chúng ta đã hoàn thành hỏi những cái và trả lời những câu hỏi đây, chúng ta có thể ghi chú vào trong sách học sinh của mình. If there isn't enough space in your student's book, you may take note in a paper sheet. Chúng ta có thể ghi vào trong một cái tờ giấy. If you do not know how to organize your answer, you may take my suggested answer as a reference. Chúng ta có thể lấy những cái câu hỏi, câu trả lời của thầy để làm tham khảo. If you want, take note if necessary, everybody. Hurry. So that is the end of exercise 7. Now, this is the homework time. Firstly, write quiz questions about the museum on the website you know. Chúng ta có thể lên những cái trang website, chúng ta tìm những cái câu hỏi quiz question về khảo sát về cái viện bảo tàng. Secondly, learn by heart all the new words. Đối với những từ vựng mới chúng ta đã ghi chú, đã học được ngày hôm nay, thầy muốn chúng ta học thuộc lòng. Try to memorize them. Sẽ bổ sung 4 từ vựng cho chúng ta.
And finally, prepare for the next lesson. Hãy chuẩn bị cho cái bài học tiếp theo. Vocabulary and listening. Từ vựng và kỹ năng nghe. Okay, that is the end of lesson 3, language focus. I'm happy that you watched my video to the very end. I hope you learn new things after this lesson. Thầy rất là vui vì chúng ta đã xem cái video này đến cuối, và thầy hy vọng chúng ta học được những cái điều mới mẻ sau cái bài giảng của thầy. Okay, goodbye and see you again, everybody. If you want to learn and improve your English, welcome to Friends series. Goodbye.